Ta sẽ chọn bất kỳ bạn nào cũng được, ngồi kế bên bạn, cho ăn. Rồi, thả tay ra, sau đó gãi bạn và bạn đứng hình. Chưa hết, thả ra, gãi vào, thả ra, gãi vào, thả ra, gãi vào. Thì đó là cách chơi, nó cực kỳ đơn giản và dễ thương luôn. Còn sau đây là hai lưu ý quan trọng. Thứ nhất thì em nhắc lại cái lưu ý bên ngoài á, Judo sẽ làm